theo chúng ta phải cẩn thận với điều gì? Nó sẽ dẫn tới điều gì? Thói quen. Hành động thường xuyên sẽ dẫn tới thói quen. May mắn với cha mẹ chúng ta cũng chỉ là một trẻ nhỏ mà thôi. Và nếu như cứ hành động như vậy thì cuối cùng nó sẽ trở thành cái gì các em? Hãy cẩn thận với hành động của mình vì chúng sẽ trở thành thói quen.